Dù trong, dù đục, con sông vẫn chảy. Dù cao, dù thấp, cây lá vẫn xanh. Dù người phàm tục hay kẻ tu hành, đều phải sống từ những điều rất nhỏ. Ta hay chê cuộc đời méo mó, sao ta không tròn từ trong tâm. Đất ôm cho bao hạt nảy mầm, nhưng trồi tự vươn lên tìm ánh sáng. Nếu tất cả đường đời đều trơn láng, thì chắc gì ta đã nhận ra ta. Ai trên đời cũng có thể tiến xa, có khả năng hãy tự mình đứng dậy. Hạnh phúc, thành công giống bầu trời ấy, không dành riêng cho một riêng ai. Hãy cố lên rồi đến một ngày mai, điều mong muốn sẽ gặp người tâm huyết.